Thế mà cái tên mông lung vẫn được nhắc đến. Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với Hồ Sơ Bi Kịch. Nếu đây là lần đầu tiên bạn đến với kênh, hãy dành một chút thời gian đăng ký kênh và để lại bình luận sau khi xem xong video này. Bởi vì ngày hôm nay, chúng ta sẽ không chỉ nhắc về một con người, mà chúng ta sẽ cùng nhau mở lại một khoảng ký ức mà cho đến tận bây giờ, vẫn còn rất nhiều người chưa thể buông xuống được. Có những cái tên biến mất khỏi màn ảnh rất lâu rồi, nhưng lại chưa từng biến mất khỏi trái tim của những người từng yêu quý họ. Và mông lung chính là một cái tên như vậy. Đây là câu chuyện được chia sẻ lại. Hồ Sơ Bi Kịch xin được chia sẻ đến với mọi người. Mở đầu đoạn chia sẻ ấy, người kể chuyện đã nói một câu khiến rất nhiều người xúc động. Dù mọi người chỉ nghe âm thanh thôi, tôi vẫn hy vọng có thể mang lại cho mọi người cảm giác bình yên trong khoảnh khắc nhớ về mông lung. Người kể chuyện nói rằng cộng đồng của họ luôn khuyến khích tình yêu thương, khuyến khích mọi người học lấy ánh sáng trong con người mông lung. Và chính vì vậy, những người ở lại dường như cũng dần trở nên dịu dàng hơn. Họ gọi nơi ấy là một ngôi nhà nhỏ nhớ về mông lung. Một nơi mà mọi người dùng tình yêu để kết nối với nhau. Một nơi mà người ta không còn muốn thắng thua đúng sai nữa, mà chỉ muốn giữ lại ký ức về một người từng sống rất tử tế. Trong video ấy, có một câu nói được nhắc lại khiến rất nhiều người nghẹn lòng. Mông lung trong lòng luôn chỉ có yêu thương, không có hận thù. Người kể chuyện tiếp tục nói rằng trong quá trình đồng hành cùng cộng đồng này, rất nhiều người không chỉ được chữa lành, mà còn dần tạo ra một nguồn năng lượng tích cực cho chính bản thân họ. Họ bắt đầu học cách sống nhẹ nhàng hơn, học cách đối xử tốt với nhau hơn, và học cách giữ lại sự tử tế giữa một Internet ngày càng đầy tranh cãi. Đó cũng là lúc người kể chuyện giới thiệu một nhân vật đặc biệt. Một cô gái đã chọn cách tưởng nhớ mông lung bằng hội họa. Không phải tranh thương mại, không phải sản phẩm để nổi tiếng, mà chỉ đơn giản là những bức tranh được tạo ra bằng cảm xúc. Cô gái ấy tên là Sally, hay đúng hơn là Sally và những sáng tạo nhỏ. Theo lời kể, những hình ảnh về mông lung được Sally vẽ lại dưới dạng tranh hoạt hình khiến rất nhiều người bất ngờ. Dù là phong cách hoạt hình, nhưng chỉ cần nhìn thoáng qua thôi, ai cũng nhận ra đó chính là mông lung. Người kể chuyện thậm chí còn bật cười và nói rằng Sally, bạn thật sự có thể xuất bản sách rồi đấy. Nhưng điều khiến cộng đồng xúc động hơn cả lại nằm ở chi tiết khác. Trong những bức tranh ấy, Sally đã kết hợp hình ảnh mông lung với phong cảnh và văn hóa Đài Loan. Dù mông lung chưa từng đến Đài Loan, nhưng những người yêu quý anh ở đó vẫn muốn để anh xuất hiện trong từng góc nhỏ quen thuộc của họ. Giống như thể họ đang âm thầm nói với anh rằng nơi này cũng là nhà của anh. Và đó có lẽ là điều đau lòng nhất. Một người đã rời đi, nhưng vẫn có rất nhiều người trên khắp thế giới cố gắng để anh tiếp tục tồn tại trong cuộc sống của họ. Những bức tranh không chỉ được vẽ bằng màu sắc. Theo lời kể, mỗi bức tranh Sally thực hiện đều mang cảm giác rất yên bình, không phải kiểu fan art thông thường trên Internet, mà giống như một cuốn nhật ký bằng hình ảnh. Mông lung trong tranh của Sally không xuất hiện như một ngôi sao nổi tiếng. Anh xuất hiện như một người đang thật sự sống trong những khoảnh khắc rất đời thường. Có khi là đứng giữa phố xá Đài Loan, có khi là cầm máy ảnh, có khi lại xuất hiện cạnh những món ăn địa phương nổi tiếng. Tất cả đều mang cảm giác gần gũi đến lạ. Người kể chuyện nói rằng khi nhìn những bức tranh ấy, cô thật sự bất ngờ vì tài năng của Sally. Dù là tranh hoạt hình, nhưng chỉ cần nhìn một ánh mắt thôi cũng đủ nhận ra đó là mông lung. Cái thần thái ấy, sự dịu dàng ấy, vẫn còn nguyên vẹn. Điều đặc biệt hơn cả là từng chi tiết trong tranh đều được Sally kết hợp với văn hóa Đài Loan. Tất cả đều được đưa vào tranh như một cách để nói rằng mông lung cũng thuộc về nơi này. Người kể chuyện sau đó chia sẻ thêm rằng những thông tin này được gửi đến từ một thành viên trong nhóm tình nguyện viên tại Đài Loan tên là Hữu Quân. Cô ấy giống như một người vận chuyển ký ức. Mỗi lần trong cộng đồng có điều gì đặc biệt, Hữu Quân đều âm thầm gửi lại để nhiều người khác cùng biết đến. Người kể chuyện nói rằng cô vô cùng biết ơn đội ngũ tình nguyện viên ấy, bởi vì chính họ đang giúp những câu chuyện về mông lung tiếp tục được lan truyền bằng tình yêu thương thay vì sự ồn ào của Internet. Rồi câu chuyện dần chuyển sang một chủ đề rất đời thường. Đó là đồ ăn. Trong một lần trò chuyện trực tuyến, các thành viên trong nhóm bắt đầu nhắc đến những món ăn nổi tiếng ở Đài Trung. Từ cơm nếp ở Thanh Thủy, cho đến thịt viên, đậu phụ chiên, đậu hũ thối, rồi khoai môn đại giáp, trân châu sữa. Tất cả đều là những món ăn mà người dân địa phương cực kỳ yêu thích. Có người còn đau lòng nói rằng mông lung trước đây thậm chí còn chưa từng được ăn uống tử tế. Câu nói ấy khiến bầu không khí trùng xuống. Bởi vì rất nhiều người tin rằng cuộc đời thật sự của mông lung đã phải chịu quá nhiều áp lực và cô đơn.
Người kể chuyện sau đó nói một câu rất đáng nhớ. Có lẽ Sally còn có thể viết cả một cuốn nhật ký du lịch đài trung dành cho mông lung. Nghe thì giống một câu đùa, nhưng thực chất lại khiến rất nhiều người nghẹn lòng. Bởi vì ai cũng hiểu, những điều ấy sẽ mãi mãi chỉ còn tồn tại trong tưởng tượng. Và đôi khi, fandom đau lòng nhất không phải là fandom mất đi thần tượng, mà là fandom phải dùng trí tưởng tượng để tiếp tục viết thay phần cuộc đời còn dang dở của người ấy. Chuyến đi tìm ánh sáng cho một người đã rời xa. Nhân vật lần này vẫn là Hữu Quân, người luôn âm thầm hỗ trợ cộng đồng tưởng nhớ mông lung tại Đài Loan. Theo lời kể, trong một lần đi tìm những chiếc đèn đường có thông tin quyên góp ở khu vực Cao Mỹ, Hữu Quân đã ghé vào một ngôi miếu tên là Tây An Triều Thiên Cung. Đó là một ngôi miếu thờ Ma Du, hay còn gọi là Thiên Hậu Thánh Mẫu, một vị thần được rất nhiều người dân Đài Loan tin tưởng và thờ phụng. Hữu Quân mang theo ảnh của mông lung bước vào bên trong ngôi miếu, và rồi cô ấy bắt đầu cầu nguyện cho anh. Người kể chuyện nói rằng Hữu Quân đã đứng trước tượng Ma Du để kể về những chuyện mông lung từng trải qua. Sau đó, Hữu Quân cầu xin Ma Du phù hộ cho mông lung. Chỉ nghe đến đây thôi cũng đủ để nhiều người cảm thấy nghẹn lại. Người kể chuyện sau đó bật cười nhẹ khi nhắc đến một chi tiết rất đặc biệt trong ngôi miếu ấy. Đó là một máy bán đồ lưu niệm tự động. Bên trong có những món đồ nhỏ liên quan đến văn hóa Ma Du. Theo lời kể, ngay cả người kể chuyện cũng cảm thấy rất thú vị vì ở Singapore, cô chưa từng thấy kiểu máy bán đồ lưu niệm tâm linh như vậy. Rồi câu chuyện bắt đầu trở nên kỳ lạ. Hữu Quân quyết định chọn một lá bùa bình an của Ma Du. Cô bấm nút, nhưng món đồ không rơi xuống. Nó bị kẹt lại bên trong máy. Hữu Quân sau đó tìm nhân viên trong miếu để nhờ giúp đỡ, nhưng ngay cả nhân viên cũng không thể mở máy ra được. Cuối cùng mọi người đành nghĩ rằng thôi thì xem như góp tiền công đức vậy. Nhưng Hữu Quân vẫn muốn thử lại lần nữa. Cô đổi sang một món đồ khác. Vẫn là bùa hộ mệnh của Ma Du, và rồi món đồ ấy cũng tiếp tục bị kẹt, không rơi xuống. Đến lúc này, chính Hữu Quân cũng bắt đầu thấy chuyện này quá trùng hợp. 2 lần liên tiếp, đều không lấy được món đồ mình chọn. Sau đó Hữu Quân quyết định thử đổi sang một món khác nằm bên cạnh. Lần này là một móc khóa thần tài. Và gần như ngay lập tức, món đồ rơi xuống. Người kể chuyện kể rằng khi ấy Hữu Quân đã nghĩ, có khi nào mông lung thấy mình dạo này tiêu nhiều tiền quá nên muốn mình mang thần tài về nhà không? Nghe đến đây, người kể chuyện bật cười rất lớn. Nhưng điều đáng chú ý là cộng đồng bên dưới lại không xem đó như một câu chuyện mê tín. Họ xem đó như một khoảnh khắc ấm áp. Giống như thể bằng một cách nào đó, mông lung vẫn đang hiện diện giữa họ. Dù chỉ là một cảm giác rất nhỏ, rất mong manh, nhưng cũng đủ để khiến những người ở lại cảm thấy được an ủi. Sau tất cả, thứ mọi người cố giữ lại là sự tử tế. Sau khi kể xong câu chuyện về Hữu Quân và chiếc móc khóa thần tài, bầu không khí của video dần chậm lại. Không còn là những câu chuyện về tranh vẽ hay những lần đi cầu nguyện nữa, mà bắt đầu trở thành một cuộc trò chuyện rất thật về cuộc sống. Người kể chuyện nói rằng cô thật sự biết ơn tất cả những người đã luôn dùng tình yêu để bảo vệ ký ức về mông lung. Rồi cô nói một câu rất đáng nhớ. Con đường đi bằng yêu thương sẽ ngày càng rộng hơn, nhưng nếu sống bằng hận thù, con người sẽ tự trói mình lại. Cô nói rằng ở nhiều nước châu Á, con người thường có xu hướng giữ mọi thứ trong lòng quá lâu. Và cuối cùng, chính những cảm xúc tiêu cực ấy lại âm thầm bào mòn con người từ bên trong. Cô nói một câu khiến rất nhiều người đồng cảm. Người ở bên chúng ta đến cuối cùng thật ra chỉ có cơ thể này thôi. Vì thế, cô tin rằng con người cần học cách sống rộng lượng hơn, nhẹ lòng hơn, và tử tế hơn với chính bản thân mình. Rồi cô nhắc lại mông lung. Dù trải qua rất nhiều áp lực, mông lung vẫn chưa từng công khai buông lời cay nghiệt với ai. Và với rất nhiều người yêu quý anh, đó chính là điều khiến họ không thể quên được. Người kể chuyện nói rằng mỗi khi cảm thấy tức giận hay bất mãn với cuộc sống, cô thường nghĩ đến mông lung. Nếu một người đã phải trải qua quá nhiều tổn thương mà vẫn có thể giữ được sự dịu dàng, vậy thì có lẽ những người còn ở lại cũng nên học cách sống tốt hơn một chút. Không phải vì ai khác, mà vì chính bản thân mình. Đừng để nỗi buồn nuốt mất cuộc sống của chính mình. Khi câu chuyện đi đến đoạn này, người kể chuyện bắt đầu nói nhiều hơn về sức khỏe tinh thần. Cô nói rằng bản thân đã học được một nguyên tắc rất quan trọng sau nhiều biến cố. Đó là dù có đau lòng đến mức nào, cũng tuyệt đối không được bỏ bê chính mình. Dù có buồn đến đâu, trước tiên cũng phải ăn no rồi mới được buồn. Rất nhiều người khi gặp chuyện thường tự nhốt mình trong cảm xúc tiêu cực. Cứ như thể tự làm đau bản thân sẽ khiến nỗi buồn vơi đi. Nhưng thực tế lại hoàn toàn ngược lại. Khi cơ thể đã suy sụp,
con người sẽ càng khó vượt qua biến cố hơn. Vì vậy, cô luôn nhắc mọi người rằng hãy ăn uống đầy đủ, hãy ngủ thật ngon, hãy giữ cho mình đủ sức khỏe trước đã, rồi sau đó mới nghĩ đến việc giải quyết vấn đề. Cô nói rằng dù Mông Lung từng gầy đến mức khiến nhiều người lo lắng, nhưng anh vẫn luôn rất đẹp trai. Không phải vì ngoại hình hoàn hảo, mà vì anh có một loại khí chất rất đặc biệt. Một cảm giác sạch sẽ và hiền lành rất khó giải thích. Sau tất cả những câu chuyện được kể suốt video này, có lẽ điều khiến nhiều người bất ngờ nhất chính là một sự thật rất đơn giản. Mông Lung đã rời đi rất lâu rồi. Nhưng ảnh hưởng mà anh để lại dường như vẫn chưa hề biến mất. Không phải kiểu ảnh hưởng của một người nổi tiếng thường thấy trên Internet. Không phải những con số. Không phải giải thưởng. Cũng không phải những bảng xếp hạng. Mà là sự thay đổi rất nhỏ trong cuộc sống của những người từng yêu quý anh. Có người bắt đầu sống chậm lại. Có người học cách kiểm soát cảm xúc. Có người thôi giữ hận thù trong lòng. Cũng có người lần đầu tiên hiểu rằng sức khỏe tinh thần thật sự quan trọng đến mức nào. Điều đặc biệt là cộng đồng này chưa từng cố biến Mông Lung thành một vị thánh hoàn hảo. Họ chỉ xem anh như một người từng chịu rất nhiều tổn thương, nhưng vẫn cố gắng giữ sự tử tế cho đến cuối cùng. Và có lẽ chính điều đó mới khiến mọi người đau lòng nhất. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hết hồ sơ ngày hôm nay của Hồ Sơ Bi Kịch. Nếu mọi người vẫn còn nhớ đến Mông Lung, hãy để lại cảm xúc của mình dưới phần bình luận nhé. Và đừng quên đăng ký kênh để đồng hành cùng Hồ Sơ Bi Kịch trong những hồ sơ tiếp theo. Chúng ta sẽ còn gặp lại nhau trong những câu chuyện chưa từng thật sự được lãng quên.